Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Vào thập niên 90 của thế kỷ trước, một làn sóng phim hài đã phủ sóng màn ảnh các nước châu Á, trong đó có Việt Nam. Người tạo ra làn sóng này là một nhân vật vô cùng đặc biệt, tên ông là Châu Tinh Trì. Phim của Châu Tinh Trì hay bị gọi là hài nhảm, và đúng là có những cảnh nhảm thật. Nhưng sự nhảm này không phải ai muốn nhảm cũng có thể nhảm được. Ngoài tình tiết độc đáo, hình ảnh trào phúng và những pha đánh võ đầy tính giải trí, điều làm nên thương hiệu Châu Tinh Trì nằm ở việc ông dung hòa rất tốt hai yếu tố hài thị trường và thông điệp truyền tải trong mỗi tác phẩm. Chất hài của Châu Tinh Trì thường rất bình dân, nhằm lấy tiếng cười của khán giả, nhưng bên cạnh đó vẫn có những tình tiết cảm động, bi thương được Châu Tinh Trì cài cắm một cách tài tình để giải bày những nỗi lòng đằng sau nụ cười. Và những bản nhạc trong phim ông cũng được sử dụng với mục đích đó. Tương tự như Quentin Tarantino hay Vương Gia Vệ, Châu Tinh Trì không gắn bó với một nhạc sĩ nào cố định. Thường thì ông sẽ tự lựa chọn những bản nhạc phù hợp cho từng cảnh phim. Những bản nhạc này rất đa dạng với nhiều cảm xúc và thể loại khác nhau. Đầu tiên dĩ nhiên là những bản nhạc hài hước, có phần nhảm nhí để mang lại tính trào phúng cho bộ phim. Một ví dụ điển hình là bản Only You trong bộ phim Đại thoại Tây Du. Bản nhạc này rõ ràng là phù hợp cho một bộ phim tình yêu, nhưng Châu Tinh Trì lại dịch ra tiếng Hoa và lồng vào phân cảnh thầy trò Đường Tăng bị yêu quái bắt đi. Tăng cái gì? Tăng. Only you can take me khỏi tay game. Only you lòng sát yêu trên quay qua. Only you làm bầu. Sự tương phản bất ngờ khiến người xem bật cười, nhưng đồng thời cũng thể hiện niềm tin và sự ủy thác của Đường Tăng dành cho Ngộ Không. Một vài ví dụ khác là bài ca Nướng Cánh Gà trong Đường Bá Hổ Điểm Thu Hương, hay bản song ca trong Đội Bóng Thiếu Lâm. Những bản nhạc này đều là những bản nhạc hài hước nhằm tăng tính trào phúng cho bộ phim, tưởng chừng nhảm nhí nhưng đều được sắp xếp có chủ ý và đều đóng góp cho nội dung cảnh phim chứ không hề vô nghĩa hay dư thừa. Ngoài nhạc hài hước, Châu Tinh Trì vẫn thường sử dụng những bản nhạc kinh điển gắn liền với truyền thống và hoài niệm. Ví dụ như sử dụng những bản nhạc theo phong cách Hồ Quảng trong Tuyệt đỉnh Cung Phu. Hoặc trong Đội Bóng Thiếu Lâm, tạo hình nhân vật đều được xây dựng theo hình tượng Lý Tiểu Long, và bản nhạc chủ đề cũng theo phong cách nhạc phim của Lý Tiểu Long. Hoặc bản nhạc này trong bộ phim Mỹ Nhân Ngư, thật ra là ca khúc chủ đề trong bộ phim Anh Hùng Xạ Điêu vào năm 1983, một bộ phim mang lại nhiều hoài niệm cho thế hệ trước. Việc sử dụng những bản nhạc này ngoài mục đích bổ sung cho cảnh phim còn là một dịp để Châu Tinh Trì thể hiện tâm tư tình cảm của mình. Thông qua những bản nhạc vừa hài hước vừa quen thuộc này, ông muốn gửi gắm thông điệp ý nghĩa. Anh hùng không phải là những con người kiên cường, hoàn hảo đến xa lạ, mà bắt nguồn từ những mảnh đời bình dị. Người hành khất, kẻ bán vé số, dọn vệ sinh. Anh hùng cũng là con người, và con người thì luôn có tình cảm. Mặc dù được mệnh danh là vua hài kịch, nhưng những cảnh tình cảm mới là điểm nhấn chính làm nên sự đặc sắc trong phim Châu Tinh Trì.
Sau những cảnh hài hước kịch tính ồn ào, một câu nói hoặc một ánh mắt xuất hiện bất thình lình trong phim cũng có thể khiến tim mình thắt lại. Đó cũng là cái tài tình trong phim của ông. Có thể khiến khán giả miệng thì cười nhưng khóe mắt lại thấy cay cay. Ở đây có thể kể đến 3 khúc nhạc gắn liền với 3 cảnh phim tình cảm nổi tiếng nhất của Châu Tinh Trì. Cảnh đầu tiên là cảnh nhân vật Tinh gặp lại cô gái Câm trong Tuyệt đỉnh Cung Phu. Sự trong sáng của cô gái, sự thiện lương còn sót lại trong nhân vật Tinh, với bản nhạc da diết làm nền là những yếu tố bất ngờ, bóp nghẹt cảm xúc người xem.啲錢喺度啊！Cảnh phim thứ hai gắn liền với câu nói kinh điển "Tôi nuôi cô" trong bộ phim Vua hài kịch. Ở cảnh này, sau một đêm ở cạnh nhau, anh chàng diễn viên quần chúng Doãn Thiên Sào chạy theo hỏi cô vũ nữ Liễu Phiêu Phiêu rằng cô ấy có thể không đi làm được không?喂, Sao đây? về hả? Phải, Đi đâu vậy? về nhà, Rồi sau đó? đi làm. Không đi làm được không? Không đi làm anh nuôi tôi à? Ê, Lại có chuyện gì? tôi nuôi cô. Anh nuôi nổi anh trước đã. Thằng khờ. Chỉ một câu nói đơn giản trên nền một bản nhạc vội vã, dồn dập đã đủ làm người xem tan chảy và xót xa cho những phận đời trái khuấy. Bản nhạc nền có tên Silent Open. Đây là một bản nhạc được phối lại dựa trên một bản nhạc Việt Nam trước năm 75, có tên là Dù Hoa Lạc Lối. Và khoảnh khắc xúc động cuối cùng là ca khúc Lý Hương Lan trong bộ phim Quốc sản 007. Có phần nhạc kết hợp hoàn hảo với nội dung phim. Trong phim, nhân vật 007 của Châu Tinh Trì chơi piano và hát ca khúc Lý Hương Lan, tên mẹ của nữ điệp viên Lý Hương Cầm, và đó cũng là người được giao nhiệm vụ giết 007. Thế nhưng, bản nhạc cất lên đã khiến Hương Cầm không thể ra tay. Đúng với câu nói, thế gian mấy ai qua được ải tình.呢句唔記得歌詞。回頭似是夢，無法彈動，圍住凝望你，褪色照片中，像花雖你紅，如冰雖不凍，卻像有無數説話。可惜我聽不懂，是杯酒漸濃，或我心真紅，何以
Ít ai biết rằng ca khúc này được dịch từ một ca khúc tiếng Nhật và cũng đã được nhiều ca sĩ trình bày, nhưng khoảnh khắc ngắn ngủi này trong phim lại là bản được nhiều người nhớ đến nhất. Để sử dụng được những bản nhạc từ nhiều nền văn hóa khác nhau như vậy, đòi hỏi người đạo diễn phải có tài năng lẫn sự rung động đặc biệt với âm nhạc. Châu Tinh Trì là một người như vậy. Trái ngược với hình tượng trong phim, ngoài đời ông là một người ít nói và cô đơn. Có lẽ phim ảnh đã thay ông nói những lời cần nói. Người ta hay nói khi say con người trở nên thành thật nhất. Lúc đang say, người ta có thể nói những lời hài hước khiến mình cười và cũng có thể nói những lời thật lòng khiến mình đau. Xem phim của Châu Tinh Trì cũng cho mình cái cảm giác như nghe một người kể chuyện cuộc đời trong hơi men vậy. Có hài hước, có chua cay, và Châu Tinh Trì chính là gã say đó, một gã say trong giấc mộng đời người.何以感真到？